nôm mấy kia nên mình nâng nôm mấy kia ô nôm cùng nó thua tiết đó nâng môi mán môi pram rồi không mà đâu nè nhận nôm nè này lấy cho nôm tay lên luôn cùng chung cùng mùi thân nó thèm con nó cái này nó sơn mạnh nha khuyên mà thân ấy thân rồi cho chơi lại lâu tí nè đâu trời không đi hộp lại đã mà không làm là không đi cái khi còn tình lùng của lực
โลบองใส่ตะลุดอนนะบองโอ้คลองดอ